Chào các bạn đến với cuộc chiến Bạo Hùng Part 2 nào. Cho Bạo Hùng vào đi. Thêm con nữa vào đi. Như thật ạ. Đây gọi là click nắc trong Liên Quân Mobi. Cuộc chiến tay ba. Một em tí hon. Cái em tí hon kia chính là con cái, gọi là click nắc con. Kia là click nắc bố mẹ. Làm gì vậy? Con nó đi đánh điện tử mà đánh nó kinh vậy. Trời đất ơi, hai bố mẹ cùng lao vào ụp nó này, làm sao mà nó sống được cơ chứ. Đi dạy cho con thứ hai. Mà thôi, không nói nữa, các bạn lại bảo lắm mồm. Tập trung vào quay thôi. Cho anh kia vào đi. Đừng để chúng nó chạy mất. Như thật ạ. Có vẻ như part 2 chúng nó không hưng phấn cho lắm. Hình như rocket 1 giờ hết tác dụng mất rồi. Nó lại chạy kìa, bắt nó về. Đây là cái sàn đấu mà mình dày công nghiên cứu nghĩ ra để chế tạo, mất 20 phút đồng hồ. Nhặt vào, nhanh lên. Bọn này nó cứ chạy nhỉ? Con nên làm tiếp part 3 không nhỉ? Kệ nó đi, không phải nhặt nữa. Kinh vậy trời. Có vẻ như sắp không ổn rồi. Cuộc chiến chuẩn bị kết thúc. Vâng, tôi sẽ ngừng video tại đây.